Thế giới hôm nay xin chào mọi người. Chúng ta đều biết các tỷ phú thế giới là những người sở hữu khối tài sản khổng lồ, có khả năng làm chao đảo nền kinh tế thế giới và vô cùng bận rộn với các dự án đầu tư xuyên quốc gia. Thế nhưng, những tỷ phú thế giới vẫn còn dành thời gian để giáo dục con cái của họ, nhằm tạo ra một thế hệ F1 tài năng, bản lĩnh và trí tuệ. Và nếu các bạn cho rằng chẳng cần phải làm gì thì các cô ấm cầu chiêu này đều có thể sở hữu khối tài sản kết xù, nhưng các tỷ phú không làm vậy đâu nhé. Họ có những cách dạy con cực kỳ bá đạo, như đẩy con ra ngoài xã hội để mưu sinh để nếm mùi đời, hay cho con chơi dao từ thuở nhỏ, và còn có những cách dạy nào nữa. Nếu muốn biết, chúng ta hãy cùng xem video sau nhé. Bảy cách dạy con cực kỳ bá đạo của tỷ phú thế giới. 7. Warren Buffett không cho con biết mình là tỷ phú. Warren Buffett là người đứng thứ 3 trong danh sách những tỷ phú giàu nhất thế giới năm 2019. Ông có 3 người con là Susan Alex, Howard Graham và Peter. Nhiều người nghĩ sống trong một gia đình giàu có như vậy, các con của ông trùm truyền thông sẽ sướng từ trong trứng. Thế nhưng thực chất, họ có một cuộc sống bình thường đáng ngạc nhiên. Không lâu đài, xế xỉn hay chuyên cơ, họ lớn lên trong một ngôi nhà 5 phòng ngủ khiêm tốn ở Hoa Ma. Đi bộ đến trường công mỗi ngày, cả ba đều đi làm thêm để kiếm tiền tiêu vặt vào những ngày nghỉ hè. Và điều thú vị là tất cả không hề biết cha mình là một người cực kỳ giàu có. Con gái cả Susan cho hay cô chỉ biết cha nổi tiếng và có khối tài sản khổng lồ khi đã hơn 20 tuổi. Suốt thời thơ ấu, cô nghĩ cha là một chuyên gia phân tích an ninh, kiểm tra hệ thống cảnh báo ở các tòa nhà. Khi tôi khoảng 22-23 tuổi, khi đọc báo viết về cha mình, tôi bất ngờ và thốt lên rằng ồ, có quá nhiều chuyện xảy ra mà tôi không hề biết. Với câu trả lời dứt khoát không cho tiền các con của các Warren Buffett, các con ông đã tự lực cánh sinh, và giờ đây cả ba đều trở thành những người thành đạt và họ đều có một nguồn quỹ để làm từ thiện giống như cha mình. 6. Cho con chơi dao từ nhỏ. Dù bề bộn công việc, nhưng người sáng lập Amazon luôn coi việc nuôi dạy con cái là nhiệm vụ trọng tâm, hướng đám trẻ thành những người tháo vát, tự lập, tài năng, thay vì tạo ra những cậu ấm cô chiêu chỉ biết hưởng thụ cuộc sống sang chảnh, từ tiền của người cha tỷ phú. Jeff Bezos để con sử dụng dao sắc nhọn từ năm 4 tuổi và bắt đầu dùng đồ điện khi khoảng 7-8 tuổi. Điều này trái ngược hoàn toàn với tâm lý phần lớn phụ huynh muốn bảo vệ, căn dặn con nhỏ tránh xa nguy hiểm. Bản thân ông tâm niệm, tôi thà rằng con mình chỉ có 9 ngón tay, còn hơn để chúng trở thành những đứa trẻ không có tài cán gì. Với Jeff Bezos, ông cũng đồng tình với cách dạy của Bill Gates hay Warren Buffett. Ông luôn để con mình thỏa sức làm những gì chúng muốn. Chỉ có những thất bại hay vấp ngã và các sự thành công trong cuộc sống mới khiến chúng trưởng thành hơn và biết chịu trách nhiệm với sự lựa chọn của chính mình. Năm, đẩy con trai ra đường kiếm tiền như người nghèo. Không phải rich kid nào cũng được nuông chiều hết mực, được cha mẹ đưa tiền rồi phung phí. Tỷ phú kim cương Xavier Dolakier đã thật sự khiến nhiều người ngưỡng mộ bởi cách giáo dục khắt khe bằng cách đẩy con ra đường trải nghiệm đã được gia tộc ông duy trì trong suốt 17 năm. Xavier đã đẩy người con trai duy nhất của mình đến một thành phố lạ với 3 bộ quần áo và khoảng $100, còn phải tự xin việc, kiếm tiền và tồn tại trong 1 tháng mà không được phép nhờ cậy sự giúp đỡ của bất cứ ai. 5 ngày đầu tiên, tôi không kiếm được việc làm hoặc một chỗ ở thích hợp. Tôi thất vọng vì bị tới 60 nơi từ chối. Không ai biết tôi là ai. Đó là khoảng thời gian tôi hiểu thế nào là thất bại và giá trị để có một công việc. Ravia chia sẻ, trải qua rất nhiều công việc từ làm trong tiệm bánh, trực tổng đài điện thoại, tiệm giày, cho đến chạy bàn ở nhà hàng McDonald's. Nhưng Ravia chỉ kiếm được $60 trong 1 tháng. Từ câu chuyện này chẳng những Ravia mà ngay cả chúng ta đều thấy được giá trị của công việc là như thế nào. Sau khi thử thách kết thúc, Ravia cũng đã quay lại những nơi mình từng làm việc trong suốt 1 tháng và tặng quà cho đồng nghiệp cũ, bất kỳ ai đã giúp đỡ cậu trong thời gian khó khăn ấy. Bốn, cho con sống trong cảnh nghèo khó. Sở hữu khối tài sản khổng lồ bậc nhất Hồng Kông, nhưng tỷ phú giàu thứ 2 châu Á Lý Gia Thành vẫn nuôi dạy con bằng cách nghèo không giống ai. Khi con trai ông là một học sinh tiểu học, trong khi những người bạn khác được đưa đón bằng những chiếc xe riêng đắt tiền, thì con ông được dạy phải tự đi xe buýt đến trường. Ông chỉ cho con một số tiền vừa đủ để hàng ngày mua đồ ăn và nước uống ở trường.
Không những vậy, ông luôn yêu cầu các con phải học cách tiết kiệm tiền bạc. Nếu con muốn mua thứ gì thì chúng phải tự kiếm việc để làm thêm. Và thay vì đồ hiệu, siêu xe như bao Ricky khác, hai con của tỷ phú Lý Gia Thành đã phải làm việc từ rất sớm. Người con trai lớn của ông, Lý Trạch Giai, đã phải làm việc 18 tiếng mỗi ngày, thậm chí không thể mở nổi mắt trong những cuộc họp cuối buổi. Đến cả người con thứ hai, dù là một hoàng tử, nhưng anh vẫn sống trong căn ký túc xá khi còn học ở nước ngoài, với bản lĩnh tự tạo dựng mọi thứ không cần phải thừa hưởng từ cha của mình. Nên khi tỷ phú châu Á nghỉ hưu, việc phân chia tài sản diễn ra một cách nhẹ nhàng. Cả hai người con của ông đều nở nụ cười rất tươi. Ba sắp xếp ra sao, chúng tôi luôn ok. Ba, không để lại tài sản thừa kế cho con và cho con dùng dịch vụ tệ nhất. Nếu phần lớn các bậc cha mẹ đều hy vọng kiếm thật nhiều tiền để sau này để lại cho con cháu mình thừa hưởng, thì các tỷ phú thế giới lại quan niệm khác. Michael Bloomberg là nhà sáng lập kiêm giám đốc điều hành của tập đoàn truyền thông Bloomberg AP. Ông hiện đang sở hữu khối tài sản lên đến 55 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, cũng giống như những tỷ phú khác ở trong danh sách này, Michael Bloomberg có cách giáo dục con không giống ai. Ông sẽ cho đi tất cả tài sản của mình để làm từ thiện, thay vì để lại cho hai cô con gái. Vậy thì hai cô con gái của tỷ phú sẽ được gì? Về phía hai cô chiêu nhà Bloomberg, thay vì ăn chơi hoang phí như phần lớn các tiểu thư con nhà giàu khác, Georgina Bloomberg và Emma Bloomberg đều thừa hưởng được đức tính tốt cũng như sự giáo dục nghiêm khắc từ bố của mình và hiện đã gây dựng được sự nghiệp riêng, đồng thời trở thành hai nhà hoạt động từ thiện nổi tiếng. Georgina chia sẻ, cha tôi đã cho đi rất nhiều tiền để làm từ thiện và điều đó khiến tôi vô cùng kính trọng. Cha mẹ luôn dạy chúng tôi rằng đừng lúc nào cũng chỉ nghĩ tới tiền, và nếu cần đến nó, hãy làm những thứ thực sự có ích. Đúng là hổ phụ không sinh khuyển tử, đúng không nào? Hai, cha tỷ phú con vẫn làm thuê ở cửa hàng kem. Câu chuyện tưởng như đùa nhưng hoàn toàn có thật này là câu chuyện dạy con của tỷ phú Jim Koch. Ông được biết đến là một doanh nhân người Mỹ, người đồng sáng lập và là chủ tịch của công ty bia Boston trị giá 2 tỷ đô la Mỹ, nhà sản xuất bia Samuel Adams. Từ kinh nghiệm của mình, Jim Koch đã dạy cho các con những giá trị mà ông học được từ cha mẹ khi còn nhỏ. Đó là tình yêu đối với giáo dục, học tập và đạo đức nghề nghiệp. Và Jim đã áp dụng triệt để những điều đó vào giáo dục 4 người con của mình. Cách dạy con vô cùng chặt chẽ của Jim đã khiến các con ông hiểu rằng tiền của cha không phải là tiền của họ. Muốn có tiền, họ phải lao động. Jim tự hào kể rằng, con gái út của tôi làm việc múc kem với mức lương 7 đô trên giờ, khoảng 160.000 đồng. Một cô gái hỏi con bé, ôi trời ơi, mình đọc trên báo thấy bố bạn là một tỷ phú, tại sao bạn phải làm việc này? Con bé nhìn vào cô gái kia và trả lời, vì mình cần tiền. Jim Koch chia sẻ, chúng học được rằng lao động là điều tuyệt vời và không có gì đáng bị xem là tiêu cực. Các bạn có cảm thấy như thế không? Một, không còn đứng đầu lớp. Chúng ta không còn xa lạ gì với Jack Ma, vị tỷ phú với nhiều người ngưỡng mộ vì câu chuyện khởi nghiệp thành công bất chấp mọi thử thách và thất bại. Tuy nhiên, một khía cạnh rất đặc biệt của vị tỷ phú này là quan điểm về giáo dục của ông. Jack Ma từng nói với con ông rằng con không cần nằm trong top 3 của lớp, top giữa cũng được, miễn sao điểm của con không quá thấp. Chỉ có những học sinh ở tầm trung mới có thời gian rảnh để học các kỹ năng khác. Theo Jack Ma, việc đứng đầu lớp không quan trọng bằng việc dành thời gian bên ngoài để học hỏi những kỹ năng khác. Trong khi Trung Quốc có nền giáo dục coi trọng điểm số, Jack Ma lại dạy con rằng làm bài tập vẫn là điều cần thiết, nhưng đừng để điều đó quyết định số phận của con. Hãy học những kỹ năng mới, theo đuổi niềm đam mê trong thời gian rảnh. Quan niệm của Jack Ma hoàn toàn khác với suy nghĩ của các ông bố bà mẹ khắp châu Á, đặc biệt là ở Việt Nam. Bởi phần đông, họ đều cho rằng điểm số và bằng cấp là quan trọng. Và con cái họ phải thực sự có điểm cao, bằng cấp hơn người thì mới thành công được. Bạn thấy sao về cách dạy con của các tỷ phú thế giới? Và bạn sẽ áp dụng cách dạy nào cho đứa trẻ trong gia đình mình? Hãy comment bên dưới ý kiến của bạn để chúng tôi biết nhé. Nếu thấy video hay thì các bạn hãy like và share để cho mọi người cùng xem. Và các bạn cũng đừng quên follow kênh để xem được những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!